Tin đồn về cuộc hôn nhân bí mật của Triệu Lệ Dĩnh và đạo diễn Triệu Đức Ân ngày càng lan rộng. Sự tương tác thân mật giữa hai người đã bị vạch trần. Và người ta nghi ngờ là đạo diễn Triệu Đức Ân. Sự tương tác thường xuyên của Triệu Lệ Dĩnh với đạo diễn Triệu Đức Ân đã làm dấy lên nhiều suy đoán. Từ sự hiểu ngầm của họ trên phim trường cho đến những lần đi chơi riêng, sự thân mật và che chở trong từng chi tiết đã khiến cư dân mạng gọi họ là như một gia đình. Và sự nịnh nọt và giải cứu kịp thời của đạo diễn Triệu đã làm tăng thêm sự mơ hồ, đó là tình bạn nồng ấm hay tình yêu chớm nở. Thời gian sẽ đưa ra câu trả lời. Triệu Lệ Dĩnh và đạo diễn Triệu Đức Ân gần đây khá thú vị. Không phải là bộ phim họ hợp tác, kêu kiêu giang sơ hớt, thú vị, mặc dù bản thân bộ phim khá hay. Mà điều đó có nghĩa là hai người họ tương tác khá thường xuyên bên ngoài vở kịch. Trước tiên, tôi xin nói về những sự kiện gần đây. Một cư dân mạng đi chơi và bắt gặp Triệu Lệ Dĩnh đang chơi với em bé. Bên cạnh đứa trẻ là một người đàn ông cao lớn, trông không giống Phùng Thiệu Phong. Nhìn kỹ lại xem, này, dáng người này. Bộ váy này, sao lại giống đạo diễn Triệu Đức Ân đến vậy? Cả hai đều mặc đồ thể thao màu đen và giày thể thao màu trắng. Bạn có tin đây là sự trùng hợp ngẫu nhiên không? Điểm mấu chốt là người đàn ông này rất quan tâm đến đứa trẻ. Anh ấy chơi đùa với đứa trẻ và bảo vệ đứa trẻ. Nếu bạn không biết anh ấy, bạn sẽ nghĩ họ là một gia đình. Không chỉ có thế. Tháng trước, một cư dân mạng khác đã tình cờ gặp Triệu Lệ Dĩnh tại một trung tâm mua sắm. Lần này cô đi cùng anh họ và bạn đoán đúng rồi đấy, lại là Triệu ăn mặc theo phong cách giản dị, đeo đầy đủ khẩu trang và mũ. Đạo diễn Triệu có vẻ khá thoải mái, một chân gác lên ghế, thân mình nghiêng về phía Triệu Lệ Dĩnh. Tôi nên miêu tả cảm giác này thế nào? Không giống như một người đồng nghiệp bình thường, mà giống như một người bạn cũ, hoặc thậm chí gần gũi hơn một chút. Trên thực tế, đã có một số dấu hiệu cho thấy mối liên hệ giữa hai bên ngay từ giai đoạn quảng bá phim. Lời khen ngợi của đạo diễn Triệu dành cho Triệu Lệ Dĩnh chỉ đơn thuần là lời nịnh hót của một học giả hàng đầu. Anh ấy đã sử dụng tất cả những từ ngữ tốt đẹp như chăm chỉ, chuyên nghiệp và tài năng. Ông cho biết các nhân vật nữ do Triệu Lệ Dĩnh thủ vai rất hiện đại và đặc biệt mạnh mẽ. Kiểu đánh giá này thật tuyệt, là điều mà hầu hết các đạo diễn không thể nói ra. Có điều gì đó thậm chí còn thú vị hơn. Một phóng viên đã hỏi Triệu Lệ Dĩnh rằng cô có từng gặp phải những quy tắc bất thành văn hay không? Đây có phải là một câu hỏi sắc sảo không? Có lẽ lúc đó Triệu Lệ Dĩnh có chút bối rối. Đạo diễn Triệu lập tức nhảy ra cứu vãn tình hình, chỉ bằng vài câu đã đưa chủ đề trở lại bộ phim, đồng thời còn khen ngợi diễn xuất tốt của Triệu Lệ Dĩnh. Với phản ứng này và trí tuệ cảm xúc, sẽ thật đáng tiếc nếu anh ấy không trở thành một nhân viên quan hệ công chúng. Triệu Lệ Dĩnh cũng tỏ ra rất vui vẻ và vỗ tay như một fan nhí. Chưa kể đến những chi tiết nhỏ. Khi Triệu Lệ Dĩnh đang đi xuống cầu thang, đạo diễn Triệu đã đưa tay ra đỡ cô. Khi Triệu Lệ Dĩnh không có micro, đạo diễn Triệu đã nhanh chóng đưa cho cô. Nghĩ về cuộc sống của Triệu Lệ Dĩnh trong những năm qua, nó không hề dễ dàng. Từ một cô gái nhà quê trở thành một nữ diễn viên hàng đầu, nỗi cay đắng. Sau khi cuối cùng vượt qua được, tôi lại trải qua một cuộc ly hôn khác. Bây giờ tôi đang tập trung vào sự nghiệp của mình và quá trình chuyển đổi đã khá thành công. Cô ấy luôn có uy tín tốt bất kể cô ấy làm việc với ai. Những người như Vương Nhất Bác và Lâm Canh Tân đều đánh giá cao cô ấy. Chúng ta hãy nói về cô ấy và Triệu Đức Ân. Hiện tại khó có thể nói chính xác về vấn đề này. Suy cho cùng, đây chỉ là những tiết lộ của cư dân mạng và không có bằng chứng xác đáng. Tuy nhiên, trong ngành giải trí, ai có thể biết được điều gì là đúng, điều gì là sai? Có lẽ một ngày nào đó, hai người sẽ chính thức công khai mối quan hệ của mình. Tất nhiên, cũng có thể chỉ là bạn bè. Dù sao thì Triệu Lệ Dĩnh hiện tại vẫn còn độc thân, việc cô ấy thân thiết với bạn bè khác giới cũng là chuyện bình thường. Tốt và rất giỏi chăm sóc mọi người.
Nếu như bọn họ thật sự đến với nhau thì tốt biết mấy, ít nhất Triệu Lệ Dĩnh cũng có người để dựa vào. Ngày nay, cư dân mạng khá lý trí và ít người kêu gọi chiến đấu và giết chóc. Phần lớn mọi người đều bày tỏ sự chúc phúc, cho rằng đạo diễn Triệu rất tuyệt vời và hy vọng Triệu Lệ Dĩnh sẽ hạnh phúc. Suy cho cùng, khi nói đến tình yêu, nó cũng giống như việc uống nước vậy. Chỉ có bạn mới biết trời nóng hay lạnh. Là người ngoài cuộc, chúng ta chỉ nên xem vui thôi và đừng quá nghiêm túc. Hãy chú ý nhiều hơn đến công việc. Suy cho cùng, công việc của diễn viên là diễn xuất chứ không phải là yêu đương. Về phần Triệu Lệ Dĩnh và Triệu Đức Âm, không ai biết tương lai sẽ như thế nào. Cư dân mạng đã so sánh người đàn ông mặc quần áo đen thường ngày trong ảnh thông qua các chi tiết như đường nét cơ thể và trang phục giống với Triệu Đức Ân. Một đạo diễn người Trung Quốc Miến Điện từng hợp tác với anh trong Nghề Trái Tim của Kiều Yến. Đây là lần thứ 2 tin đồn về cuộc hôn nhân bí mật xuất hiện sau khi hai người được chụp ảnh cùng nhau tại một bữa tiệc tối với anh họ của cô gái. Nhìn lại những lần tương tác trước công chúng của họ, mọi chuyện bắt đầu từ lần hợp tác làm phim của họ vào năm 2023. Trên thảm đỏ liên hoan phim Cannes, Triệu Đức Ân đã chủ động đỡ Triệu Lệ Dĩnh khi cô mặc váy và di chuyển khó khăn. Anh thường xuyên bổ sung thêm cho câu trả lời của cô trong các cuộc phỏng vấn nhóm với giới truyền thông và thậm chí còn thể hiện rõ khuynh hướng ngoại hình trong các bức ảnh nhóm. Những hành động này không phải là hiếm trong ngành công nghiệp điện ảnh và truyền hình, nhưng chúng lại rất thú vị khi kết hợp với những diễn biến tiếp theo. Cả hai vẫn giữ liên lạc chặt chẽ sau khi đoàn làm phim hoàn thành việc quay phim, và thậm chí còn được phát hiện ở một thị 2024. Cùng với cha mẹ của Triệu Lệ Dĩnh, ranh giới giữa hợp tác chuyên môn và tình bạn cá nhân, khám phá lại phức hợp bo le trong ngành giải trí. Triệu Đức Ân, 42 tuổi, là đạo diễn tiên tiến đã 3 lần được đề cử giải liên hoan phim Berlin. Trong một cuộc phỏng vấn, anh không hề giấu giếm sự ngưỡng mộ của mình đối với Triệu Lệ Dĩnh. Diễn xuất của cô ấy có sức sống mãnh liệt, và mỗi ánh nhìn đều kể một câu chuyện. Sự phù hợp nghệ thuật này thực sự có thể nhận ra được. Từ nữ doanh nhân tiên phong trong phim truyền hình Gió Gió Mùa Hạ đến bà mẹ đơn thân diễn giải xung đột xuyên văn hóa trong phim Nghề Trái Tim của Kiều Yến. Sự chuyển đổi vai diễn của Triệu Lệ Dĩnh trong những năm gần đây rất phù hợp với chủ đề hiện thực mà Triệu Đức Nhân giỏi thể hiện. Những người trong ngành tiết lộ rằng cả hai đã đạt được sự đồng thuận sâu sắc về ít, để nắm bắt được trạng thái chân thực nhất của diễn viên. Triệu Đức Ân đã sử dụng phương pháp quay nhập vai và yêu cầu Triệu Lệ Dĩnh phải sống một mình ở Myanmar trong 2 tuần trước khi bắt đầu quay phim. Mức độ tin tưởng chuyên nghiệp này có thể giải thích một phần cho những tương tác của họ vượt ra ngoài phạm vi công việc thông thường. Nhưng điều đáng chú ý là so với những cặp đôi đạo diễn và diễn viên nổi tiếng như Trương Nghệ Mưu và Củng Lợi, Trần Khải Ca và Trần Hồng, Triệu vẫn chưa công khai thừa nhận bất kỳ kế hoạch hợp tác thứ hai nào. So sánh hành trình cảm xúc, sự khác biệt trong nhận thức của công chúng về hai mối quan hệ. Quay trở lại năm 2018. Phong cách công khai của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong vẫn là mẫu thịnh hành trên Weibo. Mối quan hệ này, kéo dài từ vở kịch biết cho đến ngoài vở kịch, đã trải qua một diễn biến đầy kịch tính khi kết hôn, theo các phóng viên theo dõi họ vào thời điểm đó. Hai người chỉ được chụp ảnh cùng nhau chưa đến 10 lần sau khi kết hôn, điều này hoàn toàn trái ngược với tình hình hiện tại khi họ thường xuyên bị phát hiện đi cùng nhau. Điều thú vị là phản ứng của công chúng có sự khác biệt, khi tình yêu anh Phong thì bị phanh phui, những cuộc thảo luận về con gái Phượng Hoàng bám lấy gia đình giàu có khi diễn ra tràn lan. Nhưng hiện tại, trước những lời đồn đại về Triệu Đức Ân, dư luận lại tập trung nhiều hơn vào chuyện về kẻ mạnh trân trọng lẫn nhau. Sự biến đổi này là do sự thay đổi hình ảnh khi sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh được thăng tiến, đồng thời cũng liên quan đến xuất thân của người đàn ông này. Triệu Đức Ân làm việc tại một công trường xây dựng khi mới 16 tuổi, và được nhận vào Học viện Điện ảnh Đài Loan thông qua hình thức tự học. Trải nghiệm đầy cảm hứng này có sự đồng cảm về mặt tinh thần với lễ tốt nghiệp cao đẳng và sự nghiệp 7 năm với vai trò là một diễn viên phụ của Triệu Lệ Dĩnh, ngôi sao nữ hàng đầu, trò chơi giữa quyền riêng tư và quyền được biết của công chúng. Tính đến thời điểm báo chí đưa tin,
Chưa có hãng phim nào lên tiếng về tin đồn này. Sự im lặng này có hai cách diễn giải trong ngành giải trí, có thể là để tránh bị tiết lộ quá mức và gây tổn hại đến quyền riêng tư. Hoặc có thể là để giữ chủ đề nóng cho sự hợp tác phim ảnh và truyền hình sau này. Điều đáng chú ý là ekip của Triệu Lệ Dĩnh đã trở nên thận trọng hơn trong việc xử lý việc tiết lộ đời tư của cô trong những năm gần đây. Vào năm 2023, luật sư của cô đã đệ đơn kiện một blogger chuyên về mẹ và bé vì đã làm rò rỉ ảnh con mình, thể hiện lập trường cứng rắn của cô trong việc bảo vệ quyền riêng tư của gia đình. Ở cấp độ pháp lý, Bộ luật dân sự của nước tôi bao gồm rõ ràng quyền riêng tư trong phạm vi quyền riêng tư. Nhưng những đặc điểm đặc biệt của người của công chúng khiến đối với những sự cố như vậy. Một nhà xã hội học chỉ ra, khi những người nổi tiếng đạt được giá trị thương mại bằng cách tạo ra những nhân vật truyền cảm hứng, sự chú ý của công chúng đến trạng thái cảm xúc của họ về cơ bản là kỳ vọng về sự trọn vẹn trong kịch bản cuộc đời của họ. 85 mẫu chuyển đổi hoa. Con đường nâng cao từ nữ hoàng giao thông đến diễn viên chất lượng. Bỏ qua những chủ đề tình cảm, sự nghiệp của Triệu Lệ Dĩnh trong 5 năm qua đáng được ngành công nghiệp chú ý hơn. Theo thống kê, điểm đo bần trung bình của các bộ phim cô tham gia đã tăng từ 6,2 vào năm 2018 lên 7,8 vào năm 2023 và tỷ lệ các thương hiệu xa xỉ cao cấp trong các hợp đồng quảng cáo tăng từ 12% lên 37%. Đặc biệt sau khi ly hôn, cô đã đảm nhận vai diễn trong Ngày Hạnh Phúc Muôn Nhà và Gió Mùa Hè. Bộ phim tình cảm ngọt ngào và hoàn thành quá trình chuyển đổi từ đảm bảo rating sang trách nhiệm về chất lượng. Đằng sau sự chuyển đổi này là một bố cục chiến lược chính xác, hợp tác với các đạo diễn thực tế như Trịnh Tiểu Long và Phó Đông Vũ. Thành lập một studio để tham gia đầu tư và sản xuất các dự án như Du Hành cùng Phượng Hoàng. Để phù hợp với vai trò của một người mẹ câm điếc trong Điều 20. Bà thậm chí còn được đào tạo đặc biệt trong 3 tháng về ngôn ngữ ký hiệu. Như một nhà phê bình phim đã nói, cô ấy đang sao chép con đường tiến hóa của Châu Tấn, sử dụng khả năng chuyên môn của mình để chuyển hướng sự tập trung của dư luận khỏi những lời bàn tán trở lại với chính tác phẩm. Kết luận: cuộc sống đa dạng dưới vầng hào quang của các vì sao. Vào thời điểm mà lượng người đọc chủ đề đã vượt quá 1,8 tỷ, chúng ta có thể cần phải suy nghĩ bình tĩnh hơn. Chuyện tình cảm của người nổi tiếng của công chúng về cơ bản là sự phản ánh của khuôn mẫu cuộc sống lý tưởng. Nhưng thật đáng mừng khi dư luận ngày nay đã dần học được cách phân biệt giữa cuộc sống riêng tư và thành tựu nghề nghiệp của một diễn viên. Giống như Triệu Lệ Dĩnh đã nhận ra rõ ràng trong Jackie Van Listen, những gì khán giả nhớ đến cuối cùng luôn là những mảnh vỡ cuộc đời bạn được máy quay để lại.